Chào cả nhà, hôm nay Hà xin phép giới thiệu đến mọi người bộ phim với tựa đề Chàng trai duy nhất ở New York. Thomas từ lâu đã thầm thương trộm nhớ cô bạn gái gốc Croatia, Mimi. Dù đã đôi lần dại dột cùng nhau, nhưng cô gái vạch rõ lằn ranh với anh chàng tội nghiệp. Nàng chỉ coi anh là bạn, yêu không ràng buộc các bạn ạ. Cô gái cũng tiết lộ với chàng trai, nàng sẽ sớm quay về Croatia. Thất tình rồi, Thomas lê bước về nhà với con tim đơn côi. Anh gặp ông hàng xóm mới đang ngồi ở góc cầu thang chung cư. Nhận ra chàng trai trẻ đang khổ đau vì tình, ông ngỏ ý muốn truyền bí kíp cua gái ra truyền cho anh. Ôi, cái ông già cô đơn này thì có bí kíp gì hay ho, anh không bận tâm đến lời đề nghị của ông lão. Anh bỏ về căn hộ của mình. Thế nhưng không hiểu trời xui đất khiến kiểu gì, một lúc sau, Thomas đã có mặt tại căn hộ của người đàn ông kia. Chàng trai kể lể về mối tình của anh và cô bạn Mimi. Họ gặp nhau trong thư viện, vài lần đón đưa, vài lần tựa lưa với nhau, nhưng cô gái chỉ coi anh là bạn. Cô đang có người yêu. Sau khi nghe xong, ông hàng xóm hứa với anh, ông sẽ nghiên cứu về trường hợp của anh và sẽ sớm cho anh lời khuyên. Đêm hôm sau, khi đôi bạn cùng giường gặp nhau tại một quán bar, họ vô tình nhìn thấy cha của Thomas vào đó cùng một người phụ nữ xinh đẹp, cả hai có những cử chỉ vô cùng thân mật. Cha anh rõ ràng đang có mối quan hệ ngoài luồng giấu giếm sau lưng mẹ anh. Từ lâu sức khỏe của mẹ Thomas không được tốt, anh lo bà sẽ suy sụp khi biết tin. Rồi thì trong lúc bối rối, Thomas lỡ hôn Mimi và bị nàng cảnh cáo đừng bao giờ hành động như vậy nữa. Chán nản, anh chàng bỏ đi. Ngày hôm sau, anh chàng định làm một trận ra trò với cha, nhưng khi ngồi đối diện ông, anh không thể chất vấn gì ông ấy. Từ nhỏ hai cha con đã như mặt trăng và mặt trời. Cha anh không dành nhiều tình cảm cho Thomas, ông luôn làm con trai thấy áp lực và e sợ khi gặp mình. Không có ai tâm sự, anh lại tìm đến ông lão nhà bên nhờ tư vấn. Thomas nói với ông, anh rất lo lắng cho mẹ mình và anh sẽ tìm cách giải quyết chuyện này, trước khi việc xấu đến tai mẹ anh. Nói là làm, hôm sau Thomas cùng với Mimi bám đuôi nhân tình của cha anh. Họ bám theo cô ấy lên tàu điện ngầm, và đi theo cô ấy cả ngày cho đến khi biết được nơi ở của nàng. Khi biết việc làm của Thomas, ông hàng xóm cho rằng chàng trai có vẻ mong chờ điều gì đó nhiều hơn từ cô gái mà ngay chính anh cũng chưa nhận ra. Hôm sau, anh mạnh dạn đối diện với nhân tình của cha, hãy buông tha cho gia đình tôi. Nàng mỉm cười mời anh đi ăn. Tôi tên Johanna. Cô gái nói rằng cô chỉ mới quen cha anh được 1 năm, lúc hai người hợp tác làm việc cùng nhau, cô ấy là một biên tập viên. Anh đi theo tôi làm gì, hay là anh muốn ngủ cùng tôi? Bị cô gái nói trúng tim đen, Thomas cố tỏ ra mình là người quân tử, coi thường những suy nghĩ xấu xa của cô nàng. Hôm sau, anh chàng quay lại chỗ nàng, anh lại ca bài, cô có thể quen bất cứ người đàn ông nào ở New York, thế nên cô hãy buông tha cho cha tôi. Tôi sẽ làm vậy, nếu anh đồng ý làm vật thế thân. Làm gì có chuyện mang thân cứu mẹ, cô đừng có mơ. Anh chàng dũng cảm từ chối cục đường béo ngậy mà cô gái xinh đẹp tung ra. Về nhà tâm sự cùng quân sư quạt mo của mình, Thomas nhận ra anh rõ ràng bị cô gái đó hấp dẫn. Ngày hôm sau, anh gặp lại nàng tại một tiệc cưới. Ngồi dự lễ cưới nhưng ánh mắt anh chỉ dõi theo hình bóng cô gái, cuối cùng anh thừa nhận nàng là một thỏi nam châm cực kỳ thu hút. Bị cảm xúc lấn át, anh hôn cô. Những ngày sau đó, hai người thường xuyên gặp gỡ và thân mật cùng nhau. Lúc này, Thomas biết tên thật của ông hàng xóm là Julian, ông là một nhà văn và đang viết tác phẩm về cuộc đời của anh. Cô bạn gái Mimi hỏi anh về chuyện tình cảm với Johanna, nhưng Thomas phủ nhận quan hệ của anh với cô ấy, vì lo lắng cô bạn sẽ nghĩ xấu về mình. Một hôm, chàng trai thấy cô gái kia không giữ lời hứa của mình, cô vẫn thường xuyên gặp gỡ cha anh. Anh yêu cầu nàng chấm dứt mối quan hệ với cha mình, nhưng Johanna chỉ ậm ừ cho qua chứ không đưa ra một câu trả lời dứt khoát nào. Vài hôm sau, Thomas mời ông hàng xóm đến dự tiệc kỷ niệm nhà xuất bản, anh định giới thiệu ông với mẹ mình nhưng ông đã bỏ đi đâu đó. Thì ra, ông gặp gỡ cô gái kia và cảnh cáo cô không được làm tổn thương Thomas. Cô gái gặp Thomas và thú nhận nàng sẽ kết hôn cùng cha anh. Quá tức giận anh nói với cô rằng anh sẽ không để điều đó xảy ra. Nhưng khi đối mặt với cha anh, Thomas lại chẳng thể làm được gì ông ấy. Cô bạn Mimi thông báo với Thomas cô đã chia tay bạn trai và muốn cùng anh đến Croatia, nhưng lúc này anh không quan tâm đến điều đó nữa. Thomas nói rõ mối quan hệ của anh với Johanna làm cô bạn sửng sốt. Nhìn nhận anh khác đi, cuối cùng cả hai đường ai nấy đi. Hôm sau, Thomas đến gặp cha mình và nói rõ mối quan hệ của anh với Johanna. Ông rất tức giận nhưng Johanna đã thuyết phục được cha anh tin vào tình cảm của cô. Nàng khẳng định với Thomas, nàng yêu cha anh thật lòng và anh không phải con ruột của ông ấy. Thì ra, ông hàng xóm bấy lâu Thomas gặp gỡ mới chính là cha ruột của anh. Người bấy lâu nay anh gọi là cha thật chất ông ấy vô sinh, nhờ đến sự trợ giúp của Julian, mẹ anh mang thai và sinh ra anh. Julian nảy sinh tình cảm với mẹ của Thomas, nhưng ông không thể làm gì vì bà ấy đã kết hôn. Kết phim.
Cha mẹ của anh chia tay, và mỗi người đều tìm được mảnh ghép mới cùng mình đi tiếp hành trình của cuộc đời. Cha ruột của anh, nhà văn Julian tự hào xuất bản cuốn sách về cuộc đời của Thomas, đứa con trai thất lạc bấy lâu của ông. Cha mẹ anh đều đã có đôi có cặp rồi, sao Thomas vẫn còn chưa có ai? Đạo diễn phim thật là bất công quá đi mà. Tựa phim cũng hài, sao lại là chàng trai duy nhất sống ở New York? Có ai lý giải được ý nghĩa của cái tên này không? Chỉ cho Hà với. Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt. Một lời nhắn gửi sau cùng, các bạn hãy cho Hà cơ hội phục vụ các bạn lâu dài. Hãy đăng ký kênh sơ cua thứ 2 của Hà để lỡ may mình bị anh tắp, ảnh thọc gậy, thì mình còn có cái để tiếp tục gặp gỡ và giao lưu cùng các bạn nha. Trân trọng cảm ơn cả nhà.